Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ làm về chủ đề về spa. Và để muốn làm về thiết kế đồ họa mà sau này mà muốn khá được ấy, và muốn kiếm tiền nhanh thì các bạn sẽ làm theo phương thức này của tôi. Thứ nhất, các bạn sẽ đi tìm tất cả các nội dung tư liệu của tất cả các banner, poster trên mạng. Các bạn về đánh một file text này cho tôi. Đây là việc đầu tiên mà các bạn làm được. Sau khi từ những cái phiên bản như này, các bạn hãy dùng phông nước ngoài. Dùng phông nước ngoài nhá. Xếp chữ theo cách đồ họa. Thứ nhất có hai cách xếp. Xếp luôn theo cái banner của giống họ, nhưng không được convert. Có nghĩa là như vậy thì lần sau chúng ta mới sử dụng được. Còn chúng ta convert ra rồi thì nó lại trở thành đối tượng, thì lần sau có dùng mắt, đúng không ạ? Mà khi convert ra, không convert thì có phải nó còn nguyên phông chữ không? Chúng ta package một cái ra toàn bộ phông đẹp thôi. Chúng ta chỉ việc đưa ra thôi. Chứ tôi là cho bạn biết là hiện tại khách hàng chưa có tư duy nào phông nào dành cho ngành nghề nào lắm đâu ạ. Người ta chỉ có tư duy trông đẹp nhờ, trông thích nhờ, vậy thôi ạ. Nên các bạn nhớ là chúng ta sẽ nằm trong phân khúc nào thì chúng ta sẽ xử lý phân khúc đấy. Nếu phân khúc tầm cao thì phải cần một cái kiến thức tầm cao cho các bạn. Và kiến thức đây chúng ta phải học hỏi thêm, chứ không bao giờ làm gì có được nếu mà chúng ta làm những sản phẩm nó thấp, đúng không ạ? Các bạn nhìn này. Và hôm nay spa thì nó có một cái như này, spa chọn gói tẩy lông rồi các kiểu lên dịch vụ, đúng không ạ? Và nhiệm vụ của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ đi kiếm. Đây ạ, các bạn nhìn thấy chưa? Đây là nội dung. Và đây là mình cũng tự nghĩ ra một cái cách xếp rất là gọi là an toàn, đúng không ạ? Rồi, vậy thì việc đầu tiên của chúng ta là gì ạ? Chúng ta sẽ copy một khung hình đã, đúng không? Và để muốn copy một khung hình như này thì chúng ta sẽ chọn một cái phương thức. Đây là cái nội dung tư liệu của chúng ta ấn vào Ctrl G và chúng ta đẩy lên. Và cố gắng làm sao khi sắp xếp nó phải cực kỳ gọn gàng, nhớ không ạ? Tích đú vào nhá. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Và nếu cần thiết nữa thì Ctrl G và sau đó thì chọn thằng bên cạnh này, tích vào đây cái chọn bằng đầu phía trên. Thế là chính xác rồi. Và khoảng cách nhá, cái vạch ở giữa này có rất nhiều bạn làm, nhưng mà nó phải khoảng cách từ đến đây bằng từ đến đây. Có nghĩa là trong một cái điều kiện nhỏ nhất thì đối với một dân thiết kế thì hãy cố gắng làm tốt nhất có thể giúp tôi cái. Chứ chúng ta mà cái gì cũng cứ bỏ qua một tí thì thành nhiều tí rồi đấy. Mà nhiều như vậy thì đôi lúc nó rất là xấu, đúng không ạ? Tiếp theo, phần thứ hai, các bạn có thể chọn lựa cho tôi là theo tông sáng. Thì lúc này tôi sẽ chọn một cái logo, Ctrl C, sau đó thì Ctrl V sang đây. Đây là cái logo của tôi. Và chúng ta sẽ không chọn một cái logo của một cái thương hiệu nào hết. Bởi vì nếu cái phương án này mà để dùng chạy quảng cáo thì các bạn nhớ, chạy quảng cáo Facebook thì bây giờ nếu là thương hiệu nổi tiếng là nó cho đứt đấy. Nó sẽ cấm là khi quảng cáo bản quyền rồi. Các bạn nhớ nhá, dùng thương hiệu của thằng khác là nó sẽ kiện chết. Và Facebook người ta không cho phép, nên là mình sẽ dùng cái phương án theo kiểu như thế này. Nó cũng không quá nổi tiếng. Ok, tôi tạm thời tôi để đây đã. Và các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu nào đó để cho mọi người dễ nhìn thôi. Đây là cách điệu. Và trong trường hợp này thì khi mà tôi chọn xong nha thì tôi chỉ cần chọn vào phím, tôi cắt bỏ cái phần thừa đi. Thế là xong. Bây giờ thì tôi đổ cái màu này tự khắc cho tôi có được logo rồi. Được không ạ? Nó giống như cái váy mà. Cái này với găng tay, xong rồi ở trên nó có mấy ngôi sao vậy thôi. Tiếp theo, các bạn hãy chọn cho tôi một phông chữ. Nhìn thấy phông chữ chưa? Đây là tên của phông chữ và nội dung của chúng ta là gì? Đây ạ. Vệ nữ spa, đúng không? Chúng ta sẽ copy cái này thành hai góc độ. Góc độ thứ nhất là các bạn sẽ copy cho tôi cái chữ spa này riêng ra, Ctrl X, bởi vì trong nguyên tắc về thiết kế thì chúng ta có thể tạo ra giá trị về tương phản trong chữ của chúng ta. Nhưng cái quan trọng nhất là chúng ta có chữ rồi thì chúng ta mới làm được điều này. Còn nếu không có chữ thì chúng ta cực kỳ mất thời gian trong cái việc là đấy, các bạn có biết là cái lần trước chúng ta học về chữ đúng không? Thầy bảo các bạn đi làm ra các cụm ấy, bởi vì đây là lý do đấy. Rồi, tiếp theo, các bạn nhìn này, lúc này tôi chỉ cần chọn vào đây thôi nhá. Y ngắn này, chọn thẳng vào đây phát là ngay, tức là có một cái chữ trông nó khá là bắt mắt. Nhìn không ạ? Hoàn toàn văn chưa? Đây là phông chữ in hoa hết. Nhưng nếu mà em chọn là phông thường, ví dụ tôi chọn vào đây và tôi chọn vào phông thường như này, thì các bạn nhìn này. Tôi sẽ chọn vào chữ V, Shift V. Thì các bạn có nhìn thấy chữ tôi điệu không? Nhưng mà cái này còn thiếu dấu không? Tí chế sau.
Để muốn chế giấu được cái biểu tượng này, các bạn chọn text cho tôi và chọn vào biểu tượng là thư viện của text. Nếu một số phông chữ nước ngoài mà nó cho mình chế giấu được thì may mắn quá. Còn nếu mà không chế giấu được nữa thì lấy một phông của thằng khác cho sang. Có hai cách nhé, các bạn nhớ nhé. Tôi chọn vào đây. Và tất nhiên là sau khi tôi chọn xong đây thì ở đây nó sẽ có những cái biểu tượng ký hiệu cho các bạn đây. Đấy, các bạn nhìn chưa? Đây, ông này chắc chắn tôi lấy được rồi. Thấy chưa? Đấy các bạn nhìn này. Đây. Các bạn có đồng ý với tôi là tôi tích vào text này, sau đó tôi tích vào chữ E này, thì có phải ra dấu không? Em nhìn ra dấu chưa? Lúc này sau khi đã làm xong chúng ta chỉ sao dấu nặng này dễ rồi. Nào, chúng ta ấn vào Ctrl Shift O. Sau rồi Ctrl Shift O xong thì các bạn sẽ làm một cái thao tác là tách ra cho tôi. Cái này bỏ đi được không ạ? Chuột phải chọn vào. Rất là đơn giản. Cái này bỏ đi. Sau đó cái này là đưa lên. Một thằng. Vậy đã có dấu chuẩn rồi nhá. Y ngắn này chỉ vào đây. Rồi. Tiếp theo. Cái biểu tượng của cái này nữa thì mình sẽ thử xem còn không nhá. Các bạn nhìn này, tôi chọn vào đây tiếp theo một lần thứ hai. Nào. Đâu, xem có không, có chữ không. Nếu không có thì phải tự làm hết đấy các bạn. Nhìn này, chữ nó hoành tráng chưa? Không có chữ rồi các bạn ơi. Rồi chúng ta cầm, chúng ta kéo lên xem là còn chỗ nào nữa không. Đấy, dấu giết các thứ này phải chế hết. Rồi, sau khi mà đã không có dấu rồi, chúng ta sẽ có một cái biểu tượng như sau. Đây ạ. Các bạn có thể đồ bằng pen, các bạn vẽ vào đây. Hoặc các bạn có thể tạo ra biểu tượng dấu chấm tùy các bạn. Ví dụ như này, P, chúng ta có thể tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Chúng ta có thể tích vào đây một điểm. Đó, các bạn nhìn chưa ạ? Và trong quá trình khi mà chế dấu thì các bạn sẽ tích chính xác cho tôi nhá. Mình chế dấu có sao đâu, đúng không ạ? Ok, sau khi mà tích xong thì các bạn sẽ chọn vào đây, đẩy xuống đây một tí để cân nhắc. Tôi mới nói là cân nhắc thôi nhá, chứ chưa phải là nói vấn đề là nó sẽ được ngay lập tức đâu ạ. Ok, chúng ta tích vào đây, chúng ta bẻ cong vào đây, chúng ta sẽ kéo vào đây. Tôi đảm bảo cho bạn biết là bạn đầu tư này sau này bạn làm cái gì trông nó cũng hoành tráng luôn nhá. Nào, thêm dấu rồi. Chúng ta chọn một cái biểu tượng hình tròn và chọn vào đây cho tôi. Đã xong một thằng. Các bạn nhìn thấy chưa? Và chữ spa này thì tôi sẽ chọn là y ngắn rồi, thì chỉ vào đây tôi lấy chữ spa này. Và không chữ spa thì tôi sẽ đặt ở vị trí ở giữa như này được không ạ? Ví dụ thu nhỏ này. Chúng ta chọn vào đây, đặt chữ này vào chữ này được không ạ? Nào, bây giờ chúng ta thử chọn nhá. Một là bạn sẽ chọn tiếng Anh, hai là bạn chọn tiếng Việt. Ok, bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Chúng ta có thể đặt như này. Đó, có nghĩa là có thể là có những cái cách tạo hình thì các bạn có thể tạo hình như thế này cũng được. Rồi, sau khi đã làm xong thì chúng ta vẽ thêm một vài cái giá trị để chúng ta có sự uốn éo hơn. Ví dụ có nhiều người ta vẽ thêm về cái chữ của chúng ta cho đẹp hơn. Nói chung là phông chữ mà đầu tư thì các bạn yên tâm một điều rằng là vẽ họa tiết văn cái gì người ta cũng thích về cái mảng về làm đẹp. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Và tất nhiên là chúng tập quen với việc mà đi bẻ cong nhiều thứ này đi, bởi vì là cái này là một trong những yếu tố để sau này các bạn thiết kế những cái sản phẩm liên quan đến về logo cho về dòng này nó cũng dễ nhá. Nào, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta đẩy lui vào trong. Cố gắng tính cái khe của đối tượng của chúng ta kỹ hơn. Nhìn chưa? Rồi, chúng ta sẽ đẩy cái này lui ra đây một tẹo này. Chúng ta sẽ chọn vào đây này. Ok, chúng ta sẽ đẩy lui ra đây này, được chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ ghép nó vào. Chúng ta sẽ đẩy vào đây. Rồi. Đấy, các bạn nhìn chưa?
bởi vì để cho nó cảm giác có sự đồng bộ với chữ S phía dưới ấy. Các bạn có nhìn thấy chữ S của tôi phía dưới không ạ? Rồi, chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 về lúc này thì các bạn có thể ghép lại thành một rồi. Nhìn chưa? Để nó có tính đồng bộ với thằng dưới nha. Sau khi đã làm xong thì bạn hãy group nó lại thành một cho tôi bằng Ctrl G, và lúc này thì chúng ta sẽ đặt vào vị trí, ví dụ các bạn có thể đặt vào đây, thu nhỏ lại. Tạm thời mình xử lý như này đã. Logo mình sẽ để bên này chẳng hạn. Đó, biểu tượng nhé, cố gắng làm sao đặt cho nó ngăn nắp cho tôi cái. Được chưa? Bước thứ hai của các bạn là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng hình. Bởi vì khi mà chúng ta làm thiết kế thì bao giờ cũng phải cần có một cái hình, đúng không? Chúng ta sẽ chọn một cái màu đi ạ. Quét qua, giữ shift, loại trừ nha. Rồi cái này thì tôi cũng sẽ để màu này luôn cho các bạn. Rồi bây giờ thì chúng ta giãn cái này ra để chúng ta làm tiếp này. Trong phong cách của spa thì nó thiên về hai loại màu. Màu thứ nhất là các bạn có thể chọn là màu tông đậm, hai là màu tông nhạt. Nhưng trước khi làm được điều đấy thì chúng ta sẽ design theo hình của cái người của chúng ta đã. Nên là chúng ta sẽ chọn vào download và chúng ta sẽ kiếm một hình người của spa. Ok, chúng ta sẽ kiếm kéo xuống. Rồi các bạn sẽ kéo xuống nhá. Tất nhiên cái người này nếu mà em làm trên phiên bản Photoshop rồi em chuyển sang thì nó sẽ cực kỳ đẹp. Nhưng mà chúng ta chỉ làm trên phiên bản của cái gì? AI của chúng ta chỉ cần như này thôi. Và các bạn nhớ một điều rằng đây là sản phẩm tôi đang làm cho online nên tôi để theo cơ chế đó là RGB. Các bạn nhìn RGB chưa? Nhá. Và sau khi tôi chọn vào RGB xong thì bắt đầu tôi mới tạo ra một sức uốn như sau. Ví dụ tôi bẻ cong cái đường này, tôi đi theo cái đường tay này, xong tôi bẻ cong xuống đây để tôi tạo ra một hình chiếc lá, có được không ạ? Thì lúc này đó là cái cơ sở tạo hình của các bạn thôi. Các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Bẻ cong qua đầu này. Nhìn chưa? Và sau khi bẻ cong qua đầu thì em sẽ uốn sang bên này. Các bạn có thể để xa ra bên này một tí nữa cũng được. Nhìn không ạ? Nhá, còn nếu không thì các bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Sau khi đã làm xong bạn uốn vào đây cho tôi này. Bẻ cong em vào đi. Nhìn chưa? Và lúc này thì sau khi tích vào đây xong thì bạn sẽ chọn vào đây để đường cong của trong cái phần nách này. Chúng ta sẽ bẻ cong xuống đây này. Nhìn chưa? Và chúng ta sẽ bẻ cong vào đây. Đó, các bạn nhìn này, bẻ cong vào đây. Đấy, các bạn có thể bẻ cong vào đây. Cái này thì các bạn sẽ tính toán lại để làm sao cho nó hợp lý. Nhìn không ạ? Còn nếu không thì các bạn sẽ đến đây nhá. Shift này. Nhìn chưa? Chúng ta sẽ kéo vào đây. Chúng ta bẻ cong đến đây. Bẻ cong theo bàn tay này. Xong rồi xuống cái bàn tay này, chỗ này này. Được chưa? Và chúng ta sẽ bẻ cong phần còn lại. Thì đây là một hình của một cái chiếc lá và chúng ta tạo hình theo cái đường chuyển động của cái cô gái. Có nghĩa là cái này là lúc này chúng ta bố cục theo một cái cách khác, không theo những cái hình mà chúng ta đã từng học hồi xưa được. Có nghĩa là cái hình gì mà nó phù hợp với cái nền của chúng ta. Tôi muốn hướng đến thiên nhiên nên tôi sẽ chọn vào cái bố cục theo kiểu dạng vẽ một cái khung hình bằng thiên nhiên, bằng một cái lá cây. Và tất nhiên là trong quá trình khi làm thì các bạn cũng phải uốn nắn làm sao cho nó đẹp và lấy được cái bông hoa hồng của các bạn nhiều hơn này. Nhìn không ạ? Hoa sen này, nhìn chưa? Rồi, tiếp theo chọn vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào đây đẩy lên. Rồi. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và Ctrl số 7. Thì cái hình tạo hình của các bạn nó sẽ lập như này. Các bạn nhìn thấy không ạ? Sau khi đã tạo hình xong như này thì ở đây chúng ta đang dùng nền trắng hay là chúng ta dùng nền xanh thì chúng ta sẽ tiếp tục chọn một vài cái tư liệu nữa. Ví dụ các bạn có thể lên trên mạng search những cái background cho mỹ phẩm, hoặc là search cái background về thiên nhiên gì đó thì các bạn chỉ là hoa văn cành lá, nhìn thấy không ạ? Chúng ta tích đúc vào đây. Đây là file mà chúng ta sẽ kiếm được nhá, search theo từ khóa là ra ngay. Nhưng mà search bằng tiếng Anh nhá. Cái này người ta vẽ bằng mét.
nha. Thì cái phần màu này thì không khó lắm, chúng ta sẽ cần tách ra phát là chúng ta sẽ cần chọn vào đây. Các bạn thấy là nó nhiều quá thì bạn có thể chọn vào như này. Những cái này chúng ta có thể tự tách thêm được, nhìn không ạ nha, tự thêm nhá, nhìn không ạ, bỏ ra như này được rồi. Cái này không thích thì bỏ đi, cái này không thích bỏ đi bởi vì nó quá nhiều. Thì cho quét qua Ctrl G nhá. Nào, bỏ qua cái này đi. Sau đó thì quét qua cái này Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì sang bên này thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl V cho tôi. Nào. Ctrl C, Ctrl V. Được chưa? Và sau khi chọn Ctrl V xong ở biểu tượng này thì các bạn hãy chọn cho tôi một giá trị là gì? Vẽ vào tầm này. Nhìn chưa? Rồi, tiếp tục này. Nhớ nhá. Rồi. Đấy, tông màu sáng của chúng ta có rồi, chúng ta sẽ đẩy lui xuống dưới một tí nữa. Bắt đầu làm này. Ở đây người ta có phong cách như sau này. Tôi chọn vào cái hình nền. Chúng ta chọn phong cách lá cây thì chúng ta sẽ chọn như này. Ví dụ tôi chọn lá cây. Sau khi chọn lá cây xong, bạn chọn vào điểm ngoài cùng, dùng y ngắn và chỉ thẳng vào vùng đậm. Nhìn nhá, chúng ta sẽ chỉ thẳng vào vùng đậm của gì? Nhìn chưa? Phần thứ hai, chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta y ngắn chỉ thẳng vào vùng sáng của tấm ảnh của chúng ta. Các bạn nhìn chưa? Thế là chúng ta đã lấy được vùng màu cho thiết kế của chúng ta là một cái lá cây như này rồi. Nhìn chưa? Đây cách nhá. Bước thứ hai, các bạn sẽ cho cái đối tượng này lên trên cho tôi, và nếu mà logo mà xử lý trên cái nền này thì chắc chắn là các bạn sẽ phải sử dụng qua công nghệ, một là mảng màu hay cái gì đấy tùy các bạn, được không ạ? Thì trong trường này tôi sẽ đặt logo tầm này được không? Ok, và bên này thì tôi sẽ đặt vào sang bên này được không? Cho lên trên tất cả nhá. Sau đó thì có thể cho một vài cái cọng cây nó chèn xung quanh qua tính sau. Rồi. Sau khi đã làm xong cái này thì các bạn nhớ cho tôi này, tách ra nhá. Tách ra để làm gì ạ? Để lúc này chúng ta chọn màu. Chọn màu để y ngắn và chọn thẳng vào cái vị trí da mặt của cô gái. Thì như thế thì cái tông màu nó sẽ dễ dàng hơn cho các bạn. Phần thứ hai, các bạn sẽ nhìn này, tiếp theo chúng ta chọn vào đây. Chúng ta tiếp theo chọn màu nó y ngắn, chúng ta chỉ vào đây. Thế là chúng ta có màu thứ hai. Được chưa? Rồi, tiếp theo. Nào, lúc này chúng ta sẽ chọn vào đây. Tôi tạm thời tôi chọn một cái màu nhá. Rồi, bây giờ thì thấy logo chưa hợp lý lắm nên tôi sẽ đặt chữ sang đây đã. Tầm này. Xong logo đặt tầm này. Rồi, đặt tạm đã. Rồi. Nào các bạn nhìn này, sau khi mà chúng ta chọn xong thì bắt đầu đến cái phần công đoạn xử lý của chúng ta bên tay trái nhá. Các bạn nhìn này, ví dụ nếu mà chúng ta sẽ chọn phương thức là tích vào đây một điểm, nhìn tích vào đây một điểm chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl C và Ctrl F, Ctrl C, Ctrl F là copy thành hai cái background. Nhưng bình thường là chúng ta dùng gradient. Nhưng bây giờ thì chúng ta sẽ dùng qua map. Chúng ta chọn vào gradient map. Nhìn chưa? Và sau khi chọn xong này thì ở đây nó sẽ có tâm giữa cho các bạn vừa chia độ như này, nhìn không ạ? Đó, bạn chia cho tôi. Sau khi chia xong thì bây giờ mình mới được quyền dùng như sau. Ví dụ chúng ta chọn công cụ phím E, chỉ vào đây. Y ngắn chúng ta chỉ một thằng sáng, nó tự sáng này, nhìn chưa? Tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta chọn vào điểm giữa này. Đấy nha các bạn nhìn này, chúng ta sẽ chọn vào Y. Rồi, chúng ta sẽ chọn vào màu đậm. Các bạn nhìn thấy chưa? Nó chuyển được cái hình của chúng ta này. Tiếp theo, ở vị trí bên này tôi sẽ chọn màu đậm nhá. Nào, tích vào đây. Y ngắn. Chọn vào màu đậm trên một tấm ảnh. Thấy chưa? Và cuối cùng thì tôi sẽ chọn vào tông sáng ở dưới này. Y ngắn, tôi sẽ chọn vào đây. Cái này nó sẽ có rất nhiều màu cho các bạn lựa chọn, nhìn không ạ? Tiếp theo tôi sẽ tích vào đây. Y ngắn, tôi chọn vào tông sáng. Chọn vào sáng xanh nhá. Rồi, sau khi mà đã làm xong cái này các bạn nhìn không ạ? Thì lúc này công cụ phím A của chúng ta có thể tự tạo hình bằng cách là chúng ta kéo đến đây thì cái đường chuyển động này các bạn nhìn thấy chưa? Nó cũng sẽ chuyển động theo cho các bạn. Ví dụ, và cái này thì tôi muốn là nó lượn sóng nên là tôi sẽ chọn vào hình thức.
Đấy, các bạn có nhìn thấy cái đoạn này chưa? Có nghĩa là mình có thể tạo ra một cái xử lý như thế này nhá. Tiếp theo này. Lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi đó là cây công cụ U. Ví dụ nếu mà chúng ta chọn là U như này thì cái này khi mà tích vào đây nó tự tạo thêm một cái đường nét chạy chuyển động như này cho các bạn. Ví dụ chúng ta tích vào đây này thì các bạn có nhìn thấy chỗ này chưa? Và sau khi chọn chỗ này xong thì tôi sẽ cầm điểm này, tôi sẽ kéo, ví dụ kéo lên đây như này, tôi sẽ cầm tôi kéo này xuống dưới như này. Và lúc này chúng ta chọn vào U để làm gì ạ? Thêm một lần nữa nhá. Đây ạ, bạn có thể thêm điểm giữa này thì tự khắc nó sẽ bắt điểm này. Đấy là cái giá trị của cái công cụ U, nó sẽ làm tốt hơn so cái phiên bản của bạn. Bạn nhìn nha, chỗ này là tối này, chỗ này tôi sẽ tích vào đây này, và tích chính cái chỗ này thì tôi sẽ chọn vào đây để tôi chọn một cái màu y ngắn, tôi chọn vào nó sáng, nó phát quang chỗ này chẳng hạn. Đấy các bạn nhìn ạ. Có nghĩa là mình sẽ đẩy sáng ở vị trí ở phía trên thiết kế của mình, nhìn không ạ? Và tiếp theo thì ở bên này nhá, các bạn nhìn này. Chúng ta có thể thêm điểm vào đây để làm sao ạ? Đây, U tiếp, chúng ta chỉ vào đây. Và cái màu này thì các bạn nhìn nhá, chúng ta chọn vào công cụ phím A, chúng ta chỉ vào đây, chúng ta chọn vào y ngắn và chúng ta chọn vào đây. Ví dụ chúng ta chọn màu đậm thì nó sẽ đậm lên cho các bạn, đúng không ạ? Đấy, cái này nó có thể điều tiết được toàn bộ nhá, còn nếu không thì bạn sẽ chọn là sáng để nó chạy theo dòng cho các bạn này, nhìn không ạ? Rồi, cái này điểm này thì các bạn sẽ đẩy lên cho tôi. Có nghĩa là đây là công đoạn mà để chúng ta thiết kế background thôi. Cái này của các bạn này, bạn sẽ đẩy xuống cho tôi. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ đẩy xuống và cái này chúng ta sẽ bẻ cong như này thì nó sẽ tạo ra đường chuyển động cho các bạn. Cái điểm này tôi sẽ đẩy lên như này. Đó. Điểm này tôi sẽ bắt vào đây. Và lúc này sau khi đã làm xong thì chúng ta chỉ cần chọn thêm công cụ U nữa. Chúng ta chỉ cần chỉ thẳng vào cái vị trí phía trên này này. Các bạn sẽ nhìn thấy nó tự chạy theo một cái đường cho các bạn. Và lúc này thì bạn tha hồ bạn chỉ cần chọn đúng thôi nhá. Như này tôi tích vào đây một điểm. Ở đây có hai khía cạnh cho các bạn. Một là mình sẽ chọn màu tươi. Nhớ màu tươi chưa? Hoặc là nếu mà chưa màu tươi lắm thì mình có thể chọn vào công cụ, chọn vào Y, chỉ vào đây lấy một cái màu tươi hơn. Tiếp theo bạn sẽ cầm điểm này, bạn đẩy xuống đây để lấy cái phần chuyển độ cho nó vừa thôi. Nhìn chưa? Và tiếp theo nữa này, bạn sẽ tích vào đây cho tôi một tí nữa. Và lúc này chúng ta chọn vào Y ngắn. Chúng ta sẽ chỉ một cái màu nó nhẹ nhàng hơn một độ nữa nào. Nhìn ra chưa, tôi đã tạo ra một đường chuyển động đằng sau. Ở chỗ dưới này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái độ đậm ở giữa này nữa, thì các bạn có thể chọn vào U tiếp. Có nghĩa là đây là những công đoạn mà để chúng ta sẽ xử lý toàn bộ cái phần hình ảnh. U. Đó. Và sau khi đã chọn xong này thì bây giờ bạn chỉ cần tích vào đây cho tôi này. Bạn sẽ đẩy cái đối tượng này lên cho tôi. Rồi, bây giờ thì bạn sẽ chọn vào Y ngắn và chỉ thẳng vào đây. Trong trường hợp mà chúng ta sẽ vào một cái khu vực mà nó này bị theo kiểu có cái hình này, ảnh nó đậm quá màu sai nhá. Ok, đỡ rồi. Rồi các bạn nhìn này, vậy thì sau khi mà chúng ta đã chọn xong được cái vị trí của đối tượng của chúng ta 1 và 2 rồi, thì ở đây người ta có thể sử dụng thêm cái lệnh hòa trộn cho các bạn. Ví dụ chọn vào overlay thì nó sẽ nhuốm màu ở nền dưới, nhìn không ạ? Hoặc các bạn có thể chọn vào soft line để cho nó nhẹ hơn. Có nghĩa là cái màu tươi nhưng mà không quá tươi là được rồi nhá. Tiếp theo, phần thứ hai của các bạn này, các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Chúng ta sẽ chọn pen và chúng ta đồ tiếp thêm phần nữa. Ví dụ chúng ta chọn vào đây. Chúng ta chọn vào đây. Và chúng ta vẽ vào đây. Cái này là hình thức vẽ trang trí thôi. Sau đó các bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Rồi chúng ta sẽ chọn vào đây.
Rồi chúng ta sẽ chọn vào đây. Sau khi mà đã chọn xong lúc này chúng ta bẻ cong khá là ổn rồi thì chúng ta sẽ ngồi chúng ta chỉnh cái này lại một tẹo nữa để cho nó tốt nhất có thể cho hình của bạn thôi. Thì cái màu này, một là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu sáng hoặc là một màu tối nha các bạn nhé. Hoặc nếu không thì chúng ta sẽ khóa cái này nữa phía trên lại bằng Ctrl 3. Ctrl 3 là ẩn đi này. Sau đó chọn về hình này, y ngắn chỉ vào đây để lấy được cái màu của đối tượng này. Sau đó thì bạn sẽ cho xuống dưới này. Sau đó ấn Alt Ctrl 3 là hiện lên. Rồi đối tượng của chúng ta đã có xong và chúng ta bỏ ở viền. Bước thứ hai của các bạn là chỉnh làm sao cho nó nét hơn. Trong trường hợp mà khi mà cái đối tượng ảnh của chúng ta mà cái đoạn tay này, các bạn nhìn chỗ này chưa? Nó bị chỗ này thì bắt buộc chúng ta phải tích đúp vào, xong để chúng ta xử lý bằng công cụ pen. Tích vào đây một điểm, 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 tích vào đây một điểm. Và lúc này chúng ta chọn vào y ngắn chỉ vào đây là màu trắng, thì lúc này chúng ta xử lý thì có cảm giác cái hình phía trên chúng ta sẽ làm sao nó tốt hơn. Các bạn nhìn này chưa? Tiếp theo các bạn tích vào đây và vo tròn cho tôi cái cho nó đẹp hơn. Nào bây giờ thì chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta chọn vào hòa trộn. Ví dụ chúng ta chọn vào overlay. Nhìn không ạ? Rồi sau khi đã chọn vào overlay xong thì bây giờ cái sản phẩm của các bạn nhá. Bây giờ một là chúng ta sẽ vẽ cái biểu tượng hình của chúng ta ra. Đây ạ, chúng ta sẽ có file và chúng ta có phần plate. Chúng ta có phần download, chúng ta kéo vào đây. Ảnh spa của các bạn, một là các bạn sẽ phải cắt ra một vài vật dụng của spa. Đây các bạn nhìn cái này chưa? Đó. Ví dụ nếu mà chúng ta đặt vào đây và sau khi mà chọn vào đây xong thì mình thử chọn hòa trộn để xem là cái tỷ lệ nó có được không. Các bạn nhìn này của tôi chưa? Rồi vậy thì sau khi chọn xong cái này xong thì tôi sẽ chọn vào vị trí nhá, normal này. Sau đó thì các bạn sẽ cắt bỏ cho tôi bằng pen này. Sau khi chọn pen xong thì bạn sẽ chọn lên đây cho tôi. Tiếp theo các bạn chọn vào đây cho tôi. Ở đây tí nữa chúng ta xử lý nền tiếp. Đó, chúng ta sẽ xử lý nền tiếp. Cái này nếu mà có điều kiện mà chúng ta sẽ cắt bên Photoshop thì nó sẽ tạo ra độ nhòe cho các bạn thì nó sẽ đẹp hơn. Còn nếu mà chúng ta dùng Illustrator thì tất nhiên cái hình này nó sẽ làm sao? Nó sẽ cứng. Mà tất nhiên xử lý được độ nhòe như này thì cũng được thôi, nhưng mà nó sẽ mất nhiều công hơn cho các bạn. Vẫn xử lý được như bình thường nhá. Đó, ok, chúng ta chọn đây. Sau khi đã làm xong thì chúng ta chỉ việc làm sao đồ vào mỗi cái hình thôi, chọn 1, chọn 2 và Ctrl số 7 này. Các bạn nhìn này chưa? Tôi sẽ cho nhỏ nó một tí nữa. Ví dụ nếu trong trường hợp này đặt như này nó không được thì bạn có thể vẽ một cái hình tròn trong bên trong để cho lui vào bên trong cũng được nha. Bởi vì là tránh trường hợp nó ra góc quá. Đây, các bạn thì đặt một vài cái hình tròn xem nó có được không. Hoặc là vẽ một cái đường như này. Đối với chai thì nó dễ hơn. Được rồi, tôi sẽ xử lý trước cái phần nền trước đã. Nhìn nhá.
Các bạn nhìn này, trong trường hợp của chúng ta thì ngoài cái giá trị hình tròn như này nữa thì chúng ta cũng vẫn có thể chọn một cái màu trắng này, Shift X. Sau khi chọn màu trắng xong thì bạn hãy chọn cho tôi phần Object và chọn vào phần Map. Và sau khi chọn vào phần Map xong thì bạn sẽ chọn vào cấp độ số 2. Sau khi chọn xong này, các bạn nhìn này, đối tượng hình này của các bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Cái này được quyền sử dụng gì? Chọn phím Maya, tích vào đây một điểm. Nhìn không ạ? Và cái này các bạn có thể chọn vào vị trí ở phía trên này để bẻ cong xuống. Nhìn không ạ? Và tất cả những hình thù bên trong này các bạn nhìn nào, tôi sẽ đặt vào vị trí bằng màu trắng rồi, nhưng cái này nó có thể chỉnh được 0% này. Thủng này, nhìn thấy chỉnh thủng chưa? Cái này tích vào đây. Và chúng ta sẽ bẻ cong nhanh được không ạ? Đó, tích cái này kéo vào đây. Đó, cái này có thể bẻ cong đây nè. Đấy, các bạn nhìn đây, bẻ cong chúng ta có thể chỉnh được như này nhá. Bởi vì là sau khi mà làm xong cái này đấy, các bạn sẽ chọn cho tôi cái phương thức này. Ví dụ tôi tích vào công cụ U và chỉ phần thẳng phía trên này này. Khi tích phần này thì chúng ta sẽ chọn vào 0%, thì nó sẽ sát hơn, nhìn không ạ? Sau đó tôi sẽ tích vào phần này. Các bạn nhìn thấy phần này của tôi chưa? Thì tôi sẽ chọn vào vị trí bên ngoài này bằng 0%. Cái này bằng 0% này. Đấy nhá, bạn dùng U tiếp, bạn sẽ chỉ vào đây cho tôi thì nó sẽ chạy theo đường này đúng không? Chúng ta sẽ chọn vào đây U. Và cái này nó sẽ bằng 0%. Tiếp theo chọn vào đây bằng 0%. Và tất nhiên sau khi đã làm xong thì bạn dùng hòa trộn là chuyện đương nhiên rồi. Ví dụ chúng ta chọn là short line như này nhá. Và cái hình này thì nếu mà chúng ta làm nhiều nó sẽ tạo ra những hiệu ứng cho chúng ta về nền. Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy. Các bạn có thể chọn vào vị trí ở phần phía dưới này. Hồi trước thì chúng ta phải dùng gradient đúng không? Bây giờ thì chúng ta sẽ dùng cái này. Sẽ chọn là mesh. Sau khi chọn mesh xong thì Tuấn ok này. Tôi sẽ tích vào phím Ma này. Tôi chọn vào đây điểm này. Chọn bằng 0% này. Và nhìn nhá, tôi chọn vào đây là 0% này. Hoặc nếu mà bạn không thích 0% thì bạn có thể cho nhiều hơn. Ví dụ như nếu mà chọn 0% nó thủng hết này. Cái phần phía trên này các bạn chỉ cần bẻ cong như này thôi. Đấy, các bạn nhìn nhá. Đấy, có nghĩa là nó có thể tạo hình rất là nhiều kiểu khác nhau với background cho các bạn. Cái điểm này bạn đẩy lên đây, điểm này chúng ta bẻ cong như này, đúng không ạ? Và điểm này bẻ cong xuống đây. Đó, các bạn nhìn chưa? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi và overlay short line. Nhìn nhận. Và các bạn nhớ là cái này nó chỉ là một cái công đoạn để chúng ta thể hiện một vài cái tiêu chí thôi. Ví dụ chúng ta đẩy lên đây này, chúng ta kéo vào đây này, và chúng ta có thể thêm thắt nhiều cái biểu tượng hình của chúng ta nữa qua U chỉ vào đây. Và từ cái này thì bắt đầu bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu. Cái màu này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu sáng. Và opacity bằng, ví dụ đẩy lên, nhìn chưa? Đẩy sáng lên chưa? Tiếp theo
Cái này đẩy lên đây. Xuống dưới nhá. Cái này nó phải đang ở dưới, đang ở trên. Chúng ta sẽ chọn xuống dưới. Chọn màu. Rồi, sau khi làm xong chúng ta sẽ chọn đối tượng và dùng Effect, chúng ta chọn vào Style và chúng ta chọn vào Underground để làm bóng bên trong cho đối tượng. Ví dụ cái này thì các bạn sẽ nắn chuột cho tôi. Và cái màu này thì các bạn có thể một là cho tối. Cho tối thì mình sẽ chọn vào màu xanh đậm. Các bạn chọn màu xanh đậm nhá. Và sau khi chọn màu xanh đậm thì phải chọn multi. Hiểu không ạ? Và lúc này cái này nắn chuột lên. Nắn chuột lên đâu thì hình nó sẽ chui vào đến đấy. Và cái này thì bạn cho nó nhẹ nhàng thôi. Chúng ta sẽ chọn khoảng 30. Được chưa? Tiếp theo này, cái hình này nếu mà chúng ta thấy chưa ổn này thì chúng ta có thể thử phương án. Một là mình sẽ để màu sáng, sau đó mình dùng hòa trộn xem có được không. Còn nếu không thì chúng ta sẽ để đậm nhá. Rồi tiếp theo. Trắng nha. Trắng nha. Tiếp theo kéo từ cây này xuống cho tôi. Chúng ta chọn màu xanh nha. Kéo xuống dưới nha. Sau khi chọn xong cái này các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Multi. Sau khi chọn multi xong thì chúng ta sẽ đẩy logo lên một tẹo nữa, thu nhỏ lại này, để xuống đây này, bẻ góc này. Chúng ta có rất nhiều kiểu để làm này. Rồi sau đó thì các bạn sẽ cho những cái này nhô ra một tí này. Rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ loại trừ cái phần này đi bằng cách là chúng ta dùng công cụ M, chúng ta quét qua đây. Còn nếu không thì chúng ta sẽ tách cái này ra nhá. Chúng ta tách bỏ này ra trước. Sau đó dùng cái công cụ đặt lên phía trên cho tôi. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và chúng ta chọn vào Ctrl số 7 để cho nó ăn vào. Và sau đó thì chúng ta chọn vào đây và chúng ta sẽ cho nó xuống dưới. Ctrl mỏ cùng bên tay trái nhá. Rồi tiếp theo các bạn sẽ nhìn này, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Sau đó thì tôi có hai cái miếng hình. Cái miếng hình này tôi để opacity rơi tầm khoảng 68 để nó đừng quá tối. Cái biểu tượng này tôi ấn là Shift X để tôi lấy được cái viền của đối tượng. Và tôi sẽ tăng cái giá trị này lên, có thể viền cao hơn. Sau đó thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu. Chúng ta có thể chọn một cái màu xanh sáng này. Sau khi chọn xanh sáng thì chúng ta sẽ để vào đây này. Sau khi đã có xanh sáng xong thì chúng ta sẽ dùng C để cắt bỏ đi phần thừa tiếp theo ở trên phía này. Ok, đã xong. Tiếp theo, với cái này các bạn sẽ chuột phải ungroup vào cho tôi. Và lúc này chúng ta sẽ thử xem là cái phương án là chúng ta sẽ xoay theo như thế nào. Ví dụ trong trường này tôi sẽ đặt một cái vị trí bên này được không ạ?
uốn theo cái đường của nó thì càng tốt nhá các bạn nhá. Thử xem phương án thôi nhá, chứ còn chưa biết là có được không nhá. Ok, tôi bỏ qua cái này. Rồi, sau khi làm xong mấy cái này thì bạn sẽ chỉnh cho tôi một tí nữa, đó là về sắc độ, chọn 68 để cho nó bớt đi, để nó không lấn át thành chính này. Phần thứ hai là chúng ta sẽ vẽ một cái biểu tượng này. Copy cái link này ra cho tôi. Rồi, chúng ta sẽ chỉnh lại một tí này, logo cho bé lại. Ok, đẩy sang đây. Tiếp theo cho cái nội dung text cho xuống dưới tất cả này. Text của chúng ta này, cho nhỏ lại này. Chúng ta sẽ cho nhỏ lại. Rồi, về phần chữ thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái hiệu ứng của bóng. Thì cái hiệu ứng bóng thì nó có rất nhiều kiểu cho các bạn lựa chọn. Các bạn có thể trực tiếp là Effect, chọn vào Style luôn và chọn vào Drop Shadow. Với cái Drop Shadow này các bạn chỉ cần chọn cái bóng nó lan tỏa ra một lớn lên một tí. Ví dụ Blur này các bạn cho nó lan tỏa này, 5 chuột thì nó sẽ lan tỏa như này. Và lúc này mình sẽ dùng cái bóng màu của chúng ta, có thể là chọn màu xanh đậm để cho nó cùng tông, hiểu không ạ? Ok, chúng ta đã được cái phần nổi ở phần giữa rồi. Riêng cái phần hình này các bạn có hai phương pháp. Một là chúng ta sẽ làm cho ảnh để chuyển vào nền. Chúng ta sẽ tích đúc vào đây, bỏ clip, vẽ một hình to hơn mặt bằng. Sau khi vẽ to hơn mặt bằng xong thì chúng ta sẽ chọn vào X thôi. Sau đó thì chọn một cái gradient đen trắng để cho nó mờ vào nền cho các bạn nhìn thấy không ạ? Chỗ này sẽ mất dần này, nhìn thấy không ạ? Còn nếu mà bạn muốn chỗ giữa này nó sáng hơn thì các bạn có thể chọn vào G, chỉnh lại. Ví dụ sáng nằm ở giữa, và tôi tích thêm một nữa thì tôi kéo sang bên này, tôi lấy phần tối. Có nghĩa là hai bên tối ở giữa nó sẽ sáng. Các bạn có thể làm theo hình thức này được nha. Và cái này thì bạn muốn mất hình cũng được luôn, mất hình cái này. Nhưng mà với cái này thì tôi chỉ cần chọn cái này thôi là được rồi. Rồi, tiếp theo, sau khi làm xong thì chúng ta bắt đầu ngồi chúng ta chỉnh thêm một lần nữa. Ví dụ tỷ lệ cái này để lại lên trên một tí này, thu nhỏ lại này. Tiếp theo cái hình này của chúng ta này, chúng ta sẽ thu nhỏ lại theo nữa này, có được không? Và đẩy lên trên được không? Chúng ta nhớ là tỷ lệ chúng ta phải ngồi chúng ta xem nó có bị chật không, thì để chúng ta còn chỉnh lại cho nó đẹp hơn. Rồi. Tiếp theo, bây giờ thì chúng ta sẽ tạo hình bằng cách như sau. Tôi sẽ chọn là pen, tôi vẽ vào đây một điểm. Tôi vẽ vào đây một điểm. Mình sẽ thử các phương án xem là phương án nào nó sẽ đẹp thì mình sẽ chọn vào nhá. Tích vào đây.
Rồi chúng ta chọn vào file, chúng ta chọn vào phần paste thôi. Lúc này chúng ta chọn vào thư viện ảnh, chúng ta chọn vào spa. Đấy thì trong spa của các bạn thì nó có những cái vật dụng liên quan đến việc thiết kế của các bạn, thì bạn có thể chọn một trong những hình như thế này. Ví dụ đây là một cái hình mà liên quan spa này, cho xuống dưới tất cả, chọn đối tượng số 2 và căn trên số 7. Tích nút vào đây và chúng ta sẽ đẩy lui vào sang trái. Nó có thể phóng to cái hình ra để nó chiếm nhiều diện tích hơn. Đẩy lên trên để lấy bông hoa vàng. Với cái hình như này các bạn nhớ nhá, chúng ta bắt buộc là chúng ta phải chọn vào vị trí, cũng có thể là đây là lấy cái đây gọi là viền trắng, thì chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta có thể vo tròn như này để nó đi theo đúng cái hình của các bạn. Cái này chúng ta sẽ đi theo đường nha. Đấy, cái này tích vào đây để bạn nuôi lại đây một tí nữa. Được chưa? Bây giờ đây là gọi là chúng ta sẽ tạo hình theo cái cách của chúng ta thôi. Rồi sau khi làm xong thì bạn có thể tạo ra một cái đường chuyển động chạy vào đây để nó nối lại cái vị trí này. Cái này thì tôi sẽ cho nó nhạt đi. Các bạn sẽ chọn cho tôi short line và cấp độ là làm sáng ảnh xem nào. Tôi chọn một giá trị khoảng 68%. Chọn vào multi, chọn vào 30%. Chúng ta có thử các phương án để làm sao cho nó hợp lý nha. Chọn cái trên và chọn vào biểu tượng style và chọn vào inner ground. Tôi sẽ tạo ra một cái bóng nhẹ ở chỗ này và tôi sẽ chọn vào đây 40. Các bạn nhìn thấy chưa? Vậy cái hình của chúng ta lại cần phải xem lại là này, để cho nó đi xuống này. Cái hình này của các bạn thì các bạn sẽ phải vẽ cong lại để cho nó chỉnh chu hơn này. Rồi bây giờ thì cái việc còn lại của chúng ta là vẽ mấy cái hình tròn. Chọn hòa trộn overlay, vẽ mấy cái hình tròn, chọn vào đây, chọn vào overlay, chọn vào cấp độ 20-30%. Overlay. Tạo ra các tín hiệu hình tròn để cho nó vui hơn. Chúng ta sẽ chọn 20%. Và sau khi mà đã có cái này xong thì các bạn nhớ nha, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng về hình này. Chúng ta chọn vào đây cho tôi. Sau khi đã có hình này xong thì mọi người có thể chọn phương thức là thu nhỏ xuống, kéo lên, thu nhỏ xuống tiếp theo một lần nữa. Chúng ta sẽ kéo xuống, phóng to một lần nữa. Và cấp độ này các bạn hãy chọn cho tôi khác nhau. Cái này các bạn sẽ chọn cho tôi 50. Cái này chúng ta sẽ chọn khoảng 30. Sau khi chọn 30 xong thì biến nó trở thành bút cho tôi. Thì các bạn đã nhớ cái bút mà chúng ta chọn vào Scanner Brush này rồi. Thứ nhất, to nhỏ chúng ta sẽ chọn vào ngẫu nhiên. Độ xoay chúng ta chọn ngẫu nhiên luôn. Được chưa? Và tất nhiên là bay lên trên bay dưới thì tí tôi chỉnh xong. Rồi. Bây giờ việc còn lại của các bạn thì chỉ cần dùng mỗi cái bút này, bút B, và vẩy nó ra. Ví dụ tôi sẽ vẩy vào đây để che giấu này. Các bạn nhìn thấy không ạ? Người ta gọi là che giấu đối tượng của chúng ta đi, và chúng ta chỉ cần chọn vào giá trị nhỏ lại. Nhìn thấy không? Nhỏ lại nữa, tầm như này. Và sau khi, tất nhiên là sau khi mà làm xong thì chúng ta dùng hòa trộn. Hòa trộn overlay. Và bắt đầu chúng ta mới ngồi chúng ta chỉnh, tích nút vào đây. Các bạn nhìn này, ví dụ tôi chọn vào đây là bay lên trên bay lên dưới thì tôi sẽ cầm tôi kéo lên một tí. Thấy chưa? Cầm kéo một tí này.
độ nhỏ như này được rồi, hay là độ nhỏ tiếp theo như này nữa, nhỏ tầm này được chưa? Phần thứ hai bạn giãn ra được không ạ? Tầm này, nhìn chưa? Và sau khi đã làm xong tôi ấn OK, và lúc này việc còn lại của các bạn là gì? Kích đúp vào nhá, như này, ấn OK, chấp nhận này. Bây giờ việc còn lại của chúng ta thì chỉ cần dùng bút B và vẽ ra thôi. Ví dụ tôi vẽ đây, tôi kéo đây, OK. Các bạn nhìn này của tôi chưa? Và tôi vẽ vào đây để cho nó bắt mắt hơn này. Và trong quá trình khi vẽ thì các bạn nhớ là tại vì nó là viền nên là chúng ta có thể được quyền chọn là có cái thì nó chấm to, có cái này chấm bé hơn. B tiếp một lần nữa, vẽ vào đây. Các bạn nhìn không ạ? Và cái biểu tượng hình này của chúng ta tôi tích vào đây một cái, tôi kéo lui xuống một tí, bởi vì là cái thiết kế của chúng ta đang hơi bị cọc, ít nhất là nó phải đổ thở như này. Tôi Ctrl Z lại. Đó, các bạn nhìn thấy không? Khi mà nó có độ thở rồi thì chúng ta sẽ điều chỉnh rất là dễ, chọn 1, chọn 2. Tôi quét qua tổng quan toàn bộ phần phía dưới, giữ Shift, tôi quét qua phần này và tôi đẩy xuống đây. Nó nằm trong đúng vùng của tôi mong muốn rồi. Tiếp theo, các bạn nhìn nhá, đây là tôi làm theo tông xanh này. Sau cái bút của chúng ta thì nó có một cái thuộc tính này, tích vào đây và chúng ta vẽ một cái biểu tượng mới. Thì ví dụ như tôi tích vào đây một cái, tôi cầm tôi vẽ vào đây, nhìn nhá. Và sau khi tôi tích vào đây xong thì nó nằm ở khu vực không ảnh hưởng đến ai nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn hòa trộn overlay. Và trong cái hòa trộn overlay này thì mình vẫn có thể điều tiết được nha, các bạn nhớ nhá. Đây tôi sẽ cầm cho bạn xem này. Nào, tích thêm một cái này, tích một cái nó biến đổi nào. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi mà đã làm xong những cái hình chấm chấm này đến đây rồi thì chúng ta có thể xử lý tiếp theo một công đoạn nữa là chỗ này tôi muốn mờ đi để vì không ảnh hưởng đến chữ. Thì có làm được không? Thì cái này làm được như bình thường nhé các bạn nhìn này. Tôi sẽ chọn vào vị trí của mặt nạ của đối tượng đó. Tôi bỏ clip đi. Tôi sẽ dùng pen này, tôi tích vào đây một điểm này, tôi tích vào đây một điểm. Các bạn thấy là tôi sẽ chọn vào đây thì có phải là tôi đổ cái màu này là màu đen không? Màu đen thì có phải mờ hình không ạ? Và lúc này khi mà chọn màu đen xong thì bạn chỉ cần giảm cái độ xuống thì nó có phải là mờ nhá, nhưng bị cọc quá. Tôi sẽ chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi làm nhòe đi. Làm nhòe như này thì các bạn sẽ thấy là ở giữa nó sẽ bị mờ hơn so với bên cạnh. Các bạn nhìn chưa? Rồi, tiếp theo. Ví dụ tôi sẽ quét qua tổng quan này, tôi sẽ đẩy lên phần phía trên một tí nữa. Và cái này thì ảnh này của các bạn này sẽ phải làm sao đẩy lên trên, đúng không ạ? Đẩy lên trên tí để tránh trường hợp là hình ảnh của chúng ta bị chạm mép. Rồi, tiếp theo quét qua đây, logo, tôi chọn vào đây. Được chưa? Là các bạn nhớ nhá, trong một thiết kế của chúng ta thì chúng ta có thể sử dụng được toàn bộ tất cả những cái tính năng của cái việc mà nét, viền rồi các kiểu đây các bạn nhá. Đây tôi sẽ chọn kéo ra ngoài này. Cái này tôi sẽ cầm tôi kéo nó lên đây, cái điểm chấm của nó sẽ nằm chỗ này. Cầm này, điểm này tôi sẽ làm sao vẽ cong như này để nó tạo ra một hình chiếc nét nó điệu hơn. Ok, kéo điểm này. Đấy, có nghĩa là mình sẽ chỉnh lại cho nó tử tế hơn về thiết kế của chúng ta. Đấy rất là giống hình tạo hình của bông hoa sen rồi. Tiếp theo tích vào đây. Rồi, còn cho nó các bạn đã từng nhớ là chúng ta đã làm về những cái hòa trộn về thư viện mà chúng ta đã lấy được rồi. Thì cái thư viện của chúng ta nó nằm ở background. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn một cái phần texture. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn một cái màu vàng. Bạn đã làm cái này rồi, Ctrl A chọn hết, Ctrl C, sau đó thì tắt bỏ cái này đi. Trên EIE của chúng ta, tại vì chúng ta đang dùng một cái tông màu đó là tông màu trên RGB, nên là bạn được quyền sử dụng toàn bộ tất cả các hiệu ứng này qua chế độ hòa trộn, giống như Photoshop. Ví dụ chúng ta hòa trộn làm sáng ảnh thì ngay tức cái hình của chúng ta bên trái nó sẽ là như thế này, đúng không ạ? Và lúc này khi mà
Làm xong đến đây các bạn có thể nhân bản đối tượng này lên là một cấp độ nữa cho tôi, đó là gì? Tôi sẽ chọn vào đây Ctrl 3 là ẩn đi, tôi tích vào đây. Các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Ấn vào Ctrl C, Ctrl F cho lên trên tất cả này. Sau đó tôi ấn Alt Ctrl 3 này. Và sau khi mà tôi chọn vào Alt Ctrl 3 xong rồi tôi chỉ việc đặt cái này ra ngoài này, đặt cái này ra ngoài này thôi, đúng không? Lúc này các bạn sẽ thấy bên này tối và bên này sáng, thì chúng ta chỉ cần hòa trộn làm short line thôi. Thì các bạn sẽ thấy rằng là cái hình bên này nó sẽ đậm lên một độ như này, đậm hơn một độ, bên này sẽ sáng hơn một độ để cho nó tăng độ tương phản. Có nhìn thấy không ạ? Và bạn muốn rằng ở chỗ này nó tăng độ nhưng bên này lại không tăng độ nữa thì bạn chắc chắn phải sử dụng gradient cho tôi. Và bên này thì tôi sẽ để cái opacity nhá, các bạn nhìn thấy. Đây ạ, tích vào đây. Opacity chính là cái này này, không nhá. Thì các bạn có thấy là bên này đậm còn bên này vẫn sáng như bình thường không ạ? Được chưa? Ok, thì đây là cái gọi là tăng độ cho thiết kế của các bạn. Nếu cái hình này, bạn nhìn chưa? Rồi, tiếp theo. Sau khi làm xong tôi muốn cho các bạn là bạn nên hãy khẳng định cho tôi phần phía dưới. Cái phần phía dưới này thì bạn hãy chọn cho tôi một cái nền gradient. Và cái nền này thì chúng ta sẽ chọn vào vị trí là sao? Đậm này. Bên này chúng ta cũng có một cái màu đậm này là 100%. Tiếp theo bạn sẽ tích vào đây cho tôi sáng ở giữa hai bên đậm này, giữ phím Alt kéo sang. Giữ Alt kéo sang màu đậm sang, nó sang hai bên luôn nhá. Được chưa? Và sau khi đã có xong được cái này xong thì bạn chỉ việc làm mỗi cái thao tác cho tôi, đó là overlay thì màu sẽ tươi lên. Nhìn không ạ? Người ta gọi là có chân trang để cho các bạn thiết kế. Nhìn không ạ? Tiếp theo cái vạch này các bạn cần phải xem lại. Ví dụ sau khi làm xong chúng ta ấn vào đây Ctrl số 3, chúng ta chọn vào đây. Nào tôi tích vào đây nhá, Ctrl Y này, Y dài này, chỉ vào đây là đúng rồi này, Ctrl Y dài này. Rồi cái lưới của chúng ta đâu? Đây đúng không? Chúng ta có thể thêm một đường ở đây được không? Tích vào đây. Và sau khi tích xong thì tôi sẽ làm gì ạ? Tôi sẽ chọn ở đây, tôi sẽ kéo xuống đây. Tôi lấy ra ngoài. Tôi cầm biểu tượng này tôi bẻ cong như này. Tôi cầm điểm này tôi kéo xuống đây. Ctrl Y dài. Nào Ctrl Y dài nhá. Đây cái điểm này bạn tích vào đây một điểm này. Trường hợp mà chúng ta không ấn được thì chúng ta ấn vào Ctrl 3 lại tắt đi cho nó chuẩn hơn. Đây ạ. Nó sợ ảnh hưởng đến đối tượng khác này, bắt buộc phải sử dụng cái chiêu thức này. Các bạn nhìn này chưa? Tôi sẽ tích vào đây. Bẻ cong ra, cái này bẻ cong ra. Bởi vì tôi muốn tạo cái đường viền nó liền mạch. Chúng ta có thể ấn vào Ctrl 3. Sau đó chúng ta sẽ chọn là ngày riêng, chỉnh làm sao cho nó cái biểu tượng về màu chúng ta sẽ hình nhé. Chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta chọn vào đây. Cố gắng uốn cho nó trơn tru cho thầy nhá. Alt Ctrl 3 hiện lên. Các bạn nhìn này chưa? Với đây là một trong những cái kiểu mà để chúng ta làm nhá. Còn cái cách thứ hai nữa là gì? Bắt đầu chúng ta xử lý lên chữ. Ok, chúng ta sẽ chọn xử lý lên chữ như sau. Tôi sẽ ấn vào Ctrl 3 này. Sau đó tôi chọn chữ trước cho nên trên tất cả này. Alt Ctrl 3. Ở đây thì các bạn có thể xử lý cái chữ của chúng ta có thể là thiên về vàng hoặc trắng đều được. Ví dụ trong trường này tôi sẽ để vào đây cho các bạn này. Ví dụ chúng ta bỏ mất hiệu ứng nha, chuột phải ăn group là mất hiệu ứng luôn. Chúng ta sẽ chọn cho tôi một cái màu. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl Shift O. Ctrl Shift O là biến chữ trở thành đối tượng tường rồi. Ở đây thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ chọn 1, chọn 2 và chọn 3. Những ông này tôi gắn lại nhau bằng Ctrl số 8. Ctrl 8 là gắn tất cả đối tượng lại với nhau. Và sau đó thì bạn có thể lấy một cái cảm giác của cái màu vàng và màu vàng như này. Đây tôi sẽ kéo luôn lại cái này cho các bạn. Đây ạ. Lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái gradient trước đã.
Sau khi chọn là gradient xong thì bạn sẽ chọn vào công cụ gradient và thay đổi theo từng màu. Y ngắn chúng ta tích vào điểm này, Y chỉ vào đây cái nhụy hoa màu vàng. Và tiếp theo thích vào đây một cái nữa thì bạn sẽ chọn vào Y ngắn, bạn chỉ vào đây cái màu vàng nhạt hơn. Được chưa? Vậy chúng ta sẽ có màu vàng và màu vàng nhạt hơn. Đó. Và lúc ngoài chúng ta chọn phím G kéo từ trên xuống này, chúng ta đã có màu vàng như này rồi. Đấy. Tốc độ thứ hai của các bạn, nếu mà bạn thấy mà cái này màu nó quá vàng, các bạn có thể thay đổi màu cho tôi bằng ví dụ hơi cam. Nhìn đúng không ạ? Rồi sau khi đã có cam xong tôi cũng tương tự như vậy, Y ngắn chỉ vào đây, tôi có được thêm màu vàng thứ hai, G. Chúng ta kéo từ trên xuống dưới. Sau khi đã chọn xong này, tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây, tôi chọn vào Y ngắn, tôi chỉ vào đây. Tôi cắt nối lại với nhau bằng công cụ Shift F7 và cắt dao. Bởi vì là nếu mà chúng ta không có màu này thì trông nó buồn lắm. Chúng ta ấn vào Ctrl G, chúng ta kéo lên trên đã, tính sau. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Nó có tín hiệu vàng này. Rồi ok, chứ không phải xanh nét hết này. Rồi, chúng ta chọn vào đây. Rồi không biết là chúng ta có bị quên cái gì không? Cái phẩy này. Rồi chúng ta sẽ cầm cái phẩy này chúng ta đặt vào đây. Tôi cho chọn đối tượng 1, tôi chọn vào đối tượng 2. Đây ạ, chúng ta sẽ cắt dao. Trời ơi, đâu rồi? Chúng ta chọn vào đây. Rồi, sau khi đã chọn xong rồi bây giờ tôi tách anh nhé cho các bạn nhìn này. Không phải cái này không ạ? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cả dấu nữa này. Các bạn nhìn này chưa? Hết rồi đúng không? Ctrl gì? Ctrl số 8. Và dùng phím G kéo từ trên xuống dưới cho tôi nhá. Rồi, một người. Phần thứ hai, 3, 4, Ctrl số 8, G. G là gradient, kéo từ trên xuống dưới. Rồi, 2 thằng. Bây giờ thì chúng ta sẽ ngồi chúng ta chỉnh lại này. Các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi chính xác. Đẩy lên trên nhá. Nếu đẩy lệch như này thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái ánh sáng chiếu từ bên trái vào, nhìn không ạ? Cũng tương tự như vậy, nếu mà tôi chọn vào đây tôi sẽ cầm đây, tôi kéo một cái như này thì có phải là ánh sáng chiếu từ bên trái vào không ạ? Đó, các bạn nhìn thấy ánh sáng của tôi chiếu bên trái vào. Bước thứ hai của các bạn là gì ạ? Khi mà tôi chọn vào đây tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl F, Ctrl C và Ctrl F là copy lên phía trên. Và sau đó thì bạn có thể chọn cho tôi một giá trị là multi nhá. Ví dụ multi như này. Thì với multi như này thì bạn sẽ chọn một công cụ M phía trên, bạn chỉ cắt này cho tôi thôi. Chọn 1, chọn 2 và cắt đi. Đó, sau khi cắt xong thì các bạn có thấy là phía trên sáng và phía dưới là sẽ làm sao? Đậm hơn. Đây là một kiểu nhá. Còn nếu không thì bạn sẽ bắt buộc phải dùng chiêu thức như sau. Đây ạ, chúng ta sẽ chọn là sáng hơn. Mà sáng hơn rồi thì chúng ta sẽ dùng công cụ M, chúng ta quét vào phần phía dưới, chúng ta cắt bỏ phần dưới cơ chứ không cắt bỏ phần trên nhá. Shift M, loại trừ. Đấy. Và sau khi làm xong thì bạn chỉ cần chọn cho tôi giá trị bằng 50%. Nhìn không ạ? Chữ dưới các bạn cũng tương tự như vậy, Ctrl C, Ctrl F, M cắt qua phần phía dưới một nửa nhá. Nào, một nửa nào. Rồi, xong. Tiếp theo, cái này bạn hãy chọn cho tôi sáng ảnh này. Chọn vào 40% này. Các bạn nhìn thấy chưa? Và lúc này chúng ta đẩy lên cho tôi tí nhá. Nào, chọn 1, chọn 2, đẩy chính xác nào. Không nên nó bị thừa mấy cái chấm chấm kia trông buồn cười lắm. Xem là cái này có thừa không? Rồi. Ví dụ bạn nào mà muốn cho nó khẳng định thêm độ nữa thì bạn có thể làm như cái này bỏ đi. Này, các bạn nhìn đây. Ví dụ cái mảng ở dưới này, các bạn có thể ấn vào Ctrl C, Ctrl F và cho lên trên tất cả này. Sau đó dùng Shift X. Shift X để tạo viền. Và cái tạo viền này thì các bạn chọn cho nó, ví dụ nếu mà chúng ta chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh thì nó sẽ có viền như này. Đây, tôi sẽ đẩy cái viền này cho các bạn xem nhá. Tôi sẽ chọn vào số 2, số 3. Và chọn vào viền thì phải cho nó tròn thôi. Đấy, các bạn nhìn thấy cái viền của tôi chưa? Chữ của tôi nó sẽ tròn như này. Tiếp theo tôi chọn vào đây Ctrl C, Ctrl F và Shift X
để nó trở thành viền và tôi chọn vào số 3. Và sau khi chọn xong thì tôi sẽ chọn vào stroke và tôi chọn vào cái viền tròn. Đây ạ. Đấy, các bạn nhìn thấy cái viền tròn chưa? Còn nếu mà những cái viền này mà các bạn muốn là hiệu ứng nữa thì bạn có thể chọn vào Effect, chọn vào Style và chọn vào Drop Shadow. Thì lúc này cái hình này của chúng ta sẽ có bóng. Các bạn nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Và cái này các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái màu bóng là bóng vàng nhẹ, nâu vàng nhá. Nhìn thấy không ạ? Và lúc này chúng ta sẽ chọn vào cấp độ 50% thôi. Ok. Các bạn sẽ nhìn thấy chữ tôi chưa? Nhìn chữ chưa? Tiếp theo, viền phía trên chúng ta cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ chọn vào viền. Và cái viền này tôi đang để là 4 thì tôi chọn là số 3 thôi nhá. Nào, chọn vào, không cần hòa trộn đâu. Các bạn sẽ chọn vào Effect, chọn vào Style, chọn vào Drop Shadow. Nhìn viền của tôi chưa? Cái này độ xô lệch tôi ít thôi. Cái này xô lệch ít thôi. Và cái này tôi 60%, 70% đi. Nhìn chưa? Và lúc này sau khi làm xong tôi đã có được cái hình của chúng ta. Và chữ của chúng ta các bạn sẽ nhìn thấy là trông nó khá là bóng bẩy, các bạn nhìn không ạ? Nhìn chưa? Đây là một trong những cách mà để các bạn có thể làm. Ok. Vậy với cái bài này các bạn sẽ nhớ nhá, ở đây nó có một cái kỹ thuật cho các bạn, đó là kỹ thuật dùng bằng gì? Matte, đúng không ạ? Nhìn kỹ thuật dùng matte chưa? Chúng ta sẽ chỉnh như này nhá, kỹ thuật dùng matte. Phần thứ hai là chúng ta sẽ dùng với các loại cấp độ khác nhau. Từ phiên bản này bạn có thể phủ màu ra, blend màu phát lại thành cái khác. Hiểu không ạ? Alt Ctrl số 3. Chúng ta sẽ lưu lại. Ok, bây giờ các bạn sẽ làm cho tôi một chủ đề liên quan đến sắc đẹp dùng bằng matte cho tôi. Thứ nhất, vờn màu. Thứ hai, có bút. Thứ ba, có thư viện. Và thứ tư là phải có hiệu ứng cho chữ. Các bạn nhìn chữ tôi chưa? Chữ này dùng gradient nhá. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ ngồi chúng ta làm nào. Tập luyện để xem là chúng ta sẽ nhớ được khoảng bao nhiêu %.